ngờ sinh con thứ ba, Trương Bá Chi trở thành tâm điểm của những tin đồn khi nhiều người tò mò liệu cha của đứa bé là ai. Có người cho rằng bố của con trai Trương Bá Chi là đại gia bí mật Singapore, thậm chí là chông cũ Tạ Đình Phong. Khi những tin đồn còn bỏ ngỏ thì mới đây làng giải trí Hoa ngữ chấn động với tin đồn người đàn ông bí mật chính là vua hài Hồng Kông, Châu Tinh Trì. Hai người đã kết hôn bí mật 3 năm trước. Nguồn tin chia sẻ trên báo chí Hồng Kông Trung Quốc cho biết, bệnh viện tiết lộ kết quả xét nghiệm DNA cho thấy con trai Trương Bá Chi và Châu Tinh Trì có mối quan hệ cha con. Thậm chí trên mạng xã hội và báo chí còn xuất hiện hình ảnh được cho là ảnh cưới của Trương Bá Chi và Châu Tinh Trì. Tin đồn này khiến dư luận hoang mang, không hiểu sự thật là thế nào. Không để công chúng phải chờ đợi hay chọn cách im lặng, phía Trương Bá Chi đã lên tiếng khẳng định tin đồn trên không đúng sự thật. Cô quá mệt mỏi vì những tin đồn liên quan đến danh tính cha của con, cô sẽ công bố tại thời điểm thích hợp. Chuyện giữa Trương Bá Chi và Châu Tinh Trì từng rộ lên hồi năm 2016 khi họ chụp ảnh thân mật với nhau tại một sự kiện. Khi đó, Trương Bá Chi cũng lên tiếng phủ nhận chuyện tái hợp trong công việc giữa hai người. Cô cho biết mọi điều chỉ nên chờ đợi duyên phận, tôi không dám mộng mơ tái hợp Châu Tinh Trì. Như thế là kỳ vọng quá lớn, nhiều năm rồi không gặp Châu Tinh Trì, anh ấy vẫn thế, không hề thay đổi. Mối quan hệ giữa hai ngôi sao từng có thời gian sóng gió khi Châu Tinh Trì tố Trương Bá Chi vô ơn, còn người đẹp họ Trương tuyên bố cô thất vọng vì cách hành xử nhỏ mọn của đàn anh, dù trước đó hai người rất thân thiết.